Tiền bạc vật chất dư dả, nhưng tôi muốn mình sớm ra đi. Hãy cùng lắng nghe câu chuyện của bác Cao. Năm nay bác đã 80 tuổi. Vừa tâm sự bác vừa khóc. Bác bảo cho dù có nhiều tiền đến đâu, nhưng khi về già mà không có ai quan tâm bên cạnh thì sẽ là một thất bại lớn. Câu chuyện có nội dung như sau. Tôi tên là Cao, năm nay 80 tuổi. Tôi là một người nhà quê, điều kiện gia đình không tốt như những người khác. Dù vậy tôi cũng chẳng bận tâm mấy. Tôi quyết tâm làm việc, mong cải thiện cuộc sống của mình. Chính vì vậy dù làm việc gì tôi cũng luôn dành sự quan tâm và chăm chỉ làm việc hết mình. Ra trường một thời gian, tôi tìm được một công việc ổn định, làm việc trong cục điện lực, một công việc từ lúc trẻ cho đến khi nghỉ hưu. Hiện tại tôi đã về hưu và ở nhà. Hàng tháng tôi vẫn nhận được một khoản lương hưu kha khá. Tôi cũng không tiêu xài gì hoang phí, nên tính đến hiện tại tôi đã tiết kiệm được gần 1 tỷ đồng. Vậy nên vợ chồng tôi không phải lo lắng gì về cuộc sống sau này nữa. Vợ chồng tôi có một con trai và một con gái, chúng đã lập gia đình. Từ khi đi làm, chúng không hề dựa dẫm vào chúng tôi một chút nào. Bây giờ cũng đã có nhà ở trên thành phố, còn vợ chồng tôi chọn về quê nghỉ hưu. Thường thì khi có thời gian rảnh, chúng sẽ về thăm chúng tôi. Hàng ngày vợ chồng chúng tôi thường dọn dẹp sân vườn. Chúng tôi còn trồng thêm rau, nuôi một đàn gà. Những việc này cũng chẳng nặng nhọc gì, chúng tôi xem như để giết thời gian. Hơn nữa rau tự trồng thì sẽ an toàn, vệ sinh. Ăn gà nuôi thì cũng ngon hơn. Những lúc các con các cháu về, chúng tôi sẽ làm vài con gà để nấu ăn. Thỉnh thoảng vào dịp lễ, chúng tôi thường đi du lịch khắp nơi, tận hưởng cuộc sống an nhàn. Hàng xóm xung quanh đều ghen tị với chúng tôi. Họ ghen tị về điều kiện cũng như sức khỏe, vì chúng tôi có thể đi khắp mọi nơi mà không ốm đau bệnh tật. Nhưng tai nạn vô tình đã ập đến. Một hôm vợ tôi không may bị tai nạn và không qua khỏi. Thế rồi vợ tôi ra đi mãi mãi. Sau khi vợ đi, tôi ngày càng sa sút, tâm trạng lúc nào cũng uể oải, không thể nào vui vẻ được. Nhà cửa, vườn tược cũng bị bỏ hoang, gà cũng không được nuôi tử tế nữa. Ngôi nhà trở nên u ám và hoang vắng hơn trước. Tôi thường ở trong nhà cả ngày và không đi đâu. Ngay cả khi hàng xóm rủ tôi đi chơi để thư giãn, tôi cũng từ chối. Vì sau khi vợ mất, tôi cảm thấy mọi thứ xung quanh đều trở nên vô nghĩa. Chính vì thế mà sức khỏe của tôi ngày càng xuống dốc. Tôi không thể ở nhà một mình, nên con trai đã đề nghị đưa tôi lên thành phố, sống với nó để tiện chăm sóc. Tôi thầm nghĩ như vậy chắc sẽ tốt, nếu không tôi sẽ rất cô đơn. Và khi đến nhà con trai thì sẽ có người tâm sự. Thời gian đầu mới đến, con trai đã rất nhiệt tình chào đón. Con dâu đối xử với tôi rất tốt và chăm sóc chu đáo. Dù làm gì thì chúng cũng sẽ nghĩ đến tôi đầu tiên. Tôi cảm thấy mình rất may mắn vì đã có được đứa con dâu tốt đến như vậy. Kiếp trước chắc tôi phải sống tốt lắm mới có được phước đức này. Nhưng cuộc sống không có gì là mãi mãi. Khi tôi ở đây, con trai và con dâu đối xử với tôi rất tốt. Trong thời gian dài, tôi nhận ra rằng có vẻ chúng không còn thích tôi nữa, mà xem tôi như là một ông già lầm cẩm. Thường thì con trai và con dâu sẽ đi ngủ muộn hơn, còn tôi thì đi ngủ sớm hơn. Tôi dậy để làm bữa sáng khi chúng còn đang ngủ, và chúng dậy khi tôi đi ngủ. Chính vì những thói quen hàng ngày khác nhau mà giữa chúng tôi có rất ít thời gian nói chuyện. Sau một thời gian, chúng phàn nàn về việc dậy sớm của tôi. Chúng cho rằng việc dậy sớm sẽ ảnh hưởng đến việc nghỉ ngơi của chúng. Tôi thấy chúng cả đêm không ngủ. Điều này chẳng phải sẽ không tốt cho sức khỏe của chúng sao? Thỉnh thoảng con trai tôi còn rủ đồng nghiệp và bạn bè đến nhà để ăn cơm. Nhưng mỗi khi họ đến, tôi thấy con trai tôi luôn tìm mọi cách để đuổi tôi đi. Không muốn tôi ở lại đó và để họ nhìn thấy sự hiện diện của tôi. Có lần họ đến nhà uống rượu. Tôi rất muốn đi vệ sinh. Tôi không thể nào chịu đựng thêm được nữa. Khi tôi vừa mới bước ra, con trai tôi đã nhìn thấy tôi và nó chạy đến bảo: "Sao bố lại đi ra ngoài? Mau vào đi. Nhìn bộ dạng của bố bạn bè con sẽ không vui đâu. Con rất xấu hổ đấy."
Từ nay trở đi, khi bạn bè của con đến, bố đừng ra ngoài nữa, hãy cứ ở yên trong phòng. Mặc dù tôi có thể hiểu rằng con trai tôi làm như vậy cũng là để không muốn cho bạn bè mất thoải mái, nhưng tôi rất khó chịu. Dù gì tôi cũng là bố của nó. Cho dù mục đích của nó là gì, tôi cũng thực sự rất thất vọng. Không chỉ con trai tôi, dần dần tôi phát hiện thái độ của con dâu đối với mình cũng đã thay đổi. Khi tôi mới đến, cho dù tôi không có làm gì, con dâu cũng sẽ không nói điều gì. Nhưng giờ con dâu tôi yêu cầu tôi làm rất nhiều việc, làm không tốt thì sẽ lập tức lớn tiếng chỉ trích. Kể cả cháu trai nhỏ của tôi cũng vậy. Khi tôi chơi cùng, nó sẽ luôn cố gắng tạo khoảng cách. Một lần tôi đang chơi đổ với cháu, chợt nó muốn nghe tôi kể chuyện. Tôi đặt cháu lên đùi và cầm cuốn truyện lên để kể cho cháu nghe. Nhưng ai ngờ đứa cháu nhỏ của tôi, khi vừa thấy tôi mở miệng, nó bảo: "Ông ơi, hôm nay ông không đánh răng sao? Sao hôi thế? Bỏ cháu xuống, cháu không muốn chơi với ông nữa đâu." Dần dần tôi cảm thấy mình không còn vui vẻ khi ở nhà con trai nữa, thậm chí còn trở thành gánh nặng cho con cái. Tôi biết những hành động cư xử của chúng đối với tôi đều có ý muốn cho tôi biết rằng không muốn tôi ở lại nhà, nhưng chúng lại chưa bao giờ nói trực tiếp với tôi điều gì. Chính vì thế tôi mới thấy không thoải mái. Sau đó ít ngày tôi chọn rời khỏi nhà con trai về quê nghỉ hưu. Tôi nghĩ tốt nhất vẫn nên dựa vào chính mình thì hơn. Cho dù tôi già, sức khỏe có yếu thì cũng chẳng sao, vì tôi có tiền tiết kiệm, có lương hưu hàng tháng. Tôi có thể thuê dễ dàng một người giúp việc, vừa thoải mái, lại chẳng phải phiền phức đến ai. Tôi vốn nghĩ rằng khi tôi không ở với chúng nữa thì các mối quan hệ sẽ dịu lại. Nhưng ai ngờ sau khi tôi đi, chúng lại càng thờ ơ, thậm chí còn không về thăm tôi. Một lần tôi bị viêm dạ dày, may rằng có người giúp việc đưa vào bệnh viện kịp thời. Còn con cái thì không hề liếc nhìn tôi một cái. Giờ tôi mới thấy rằng dù có bao nhiêu tiền tiết kiệm đi chăng nữa, nhưng xung quanh không có ai ở bên, không có ai quan tâm đến mình. Tôi cảm thấy cuộc sống của mình như là một sự thất bại và nhiều buồn bã. Có nhiều tiền hơn thì có ích gì? Thật ra, điều mong muốn nhất chính là sự quan tâm, yêu thương mà những người thân trong gia đình dành cho mình mà thôi. Quý vị thân mến, trong xã hội có không ít những hoàn cảnh như bác Cao. Cuộc sống tuổi già buồn bã, không có người quan tâm, hỏi han, săn sóc. Đến độ tuổi này rồi, thứ duy nhất mà chúng ta cần phải học đó chính là biết chấp nhận số phận, chấp nhận cuộc sống hiện tại như chính nó đang hiện diện, không phàn nàn, không phán xét. Hiểu rằng cuộc sống tất cả là vô thường, tiền bạc, nhà cửa, con cái, vợ chồng, địa vị, tất cả đều là hư ảo, rồi sẽ đến một ngày nó tan hoại. Đủ duyên thì hợp, hết duyên thì đi. Ngay cả thân xác này cũng có một ngày phải trả lại cho đất trời. Chúng ta buồn phiền, khổ đau là do luyến ái dưới mọi dạng thức. Nếu muốn tránh khỏi khổ đau thì chúng ta phải từ bỏ luyến ái, từ bỏ bám chấp. Những điều bất như ý xảy ra trong cuộc sống chính là những bài học quý để ta nhận ra bài học về sự chấp nhận và buông bỏ. Hiểu được rồi ta sẽ không còn bám chấp, không còn oán trách mà vui vẻ, an nhiên đón nhận như nó là một phần tất yếu của cuộc sống, sống một cuộc đời tỉnh thức. Tất cả nhân loại đang phải đương đầu và chịu chung một số phận. Vì vô minh không hiểu được thực chất của đời sống, chúng ta rên rỉ, than khóc. Khi chúng ta hiểu được thực chất của đời sống, chúng ta có thể nhìn thẳng vào cõi vô thường của tất cả mọi duyên hợp và tìm cách giải thoát và thoát khỏi những trói buộc của cuộc đời. Mạng sống con người vốn vô thường, ngắn ngủi, giống như ngọn đèn treo trước gió, có thể bị tắt đi bất kỳ lúc nào. Thân người cũng vậy, không phải ai cũng chờ đến già, bệnh mới chết, mà mạng sống có thể kết thúc bất kỳ lúc nào với muôn ngàn lý do. Vì vậy mới có câu,
Chớ bảo đến già mới tu tập, mồ hoang cũng lắm kẻ sanh đầu. Hiểu được lý do của vô thường, của vạn vật, để mỗi người trong chúng ta cố gắng học hỏi và tu tập, đem tình yêu thương san sẻ với muôn loài bằng trái tim hiểu biết. Chúng ta đừng quá say mê tham đắm vào thân xác này mà làm khổ lụy cho nhau. Mạng sống con người vốn vô thường, tạm bợ. Hãy nhớ rằng thế gian này không có gì là mất hẳn, dù là hạt bụi, hạt cát, chúng chỉ thay hình đổi dạng. Hiểu được lý do của vô thường để mọi người chúng ta sống có ý nghĩa hơn, làm được nhiều điều thiện lành tốt đẹp, sống có ích cho mình, cho người ở hiện tại và mai sau. Ai sống được như vậy, đến khi thần chết hiện đến, ta không sợ hãi hốt hoảng mà bình thản ra đi với một hành trang tốt đẹp. Còn những thứ của cải trên thế gian như tiền tài, vàng bạc, nhà cửa đều bỏ lại, không mang theo được bất kỳ món nào. Lúc đó chỉ có nghiệp báo tốt xấu do chính ta tạo dựng lúc còn sống sẽ theo mình suốt đời mà thôi. Làm người ăn chẳng cầu no, sống chẳng cầu tiện nghi, sống đạm bạc cho chí hướng được minh sáng. Người ở thế gian này nhiều lắm cũng chỉ mấy mươi năm, đau khổ truy cầu, rốt cuộc có thể lưu lại điều gì? Danh lợi cũng là thoảng qua như mây khói, khi sinh không mang theo đến, khi chết không mang theo đi. Sao ta không sống tùy duyên đối diện, sống một cuộc đời nước chảy, mây trôi? Quý vị thân mến, giữa người với người, thêm một sự thông cảm thì sẽ bớt một phần hiểu lầm. Giữa tâm với tâm, thêm một phần bao dung sẽ bớt đi một số tranh chấp. Tâm an thì tâm hồn thanh thản, lòng rộng là phúc, xem nhẹ thì vui. Đừng dùng cái nhìn và nhận định của bản thân đi đánh giá một người, phán đoán đúng sai của một sự việc. Đừng yêu cầu quan điểm của người khác phải giống với bạn. Đừng kỳ vọng người khác có thể hoàn toàn thấu hiểu bạn, bởi vì mỗi người đều có một tính cách và quan điểm của mình. Tốt bụng và biết cho đi giúp đỡ người khác, nhân đức tốt như nước. Lòng rộng rãi là một loại cảnh giới tuyệt vời của việc giúp đỡ người khác. Người khác giúp mình thì không bao giờ quên, mình giúp người khác thì không nhớ. Người có tính cách phóng khoáng rộng rãi sẽ có một trái tim khoan dung, dễ dàng dung nạp và chấp nhận người khác. Quý nhân thích giúp đỡ những người rộng rãi, bởi người như thế mới khiến họ cảm thấy những gì mình bỏ ra là không vô nghĩa và có giá trị. Nước là đức độ cao nhất của con người. Cũng giống như tính cách của nước, Lão Tử nói: thượng thiện nhược thủy, thủy thiện lợi vạn vật, phù duy bất tranh, cố vô vưu. Ý nói nước là thiện nhất, là tốt nhất. Nước đem lại lợi ích cho muôn vật mà lại không tranh không giành. Nước tốt trong việc nuôi dưỡng vạn vật nên gần với cảnh giới của đạo. Duy trì một nơi tốt đẹp, nơi không ai đến gây gổ và không tranh nhau với người khác. Trạng thái tâm trí trong sáng và yên tĩnh như một vực thẳm. Hành vi tràn đầy tình yêu thương đối với tất cả vì sự bình an nội tâm. Lời nói tự nhiên và trung thành do sự tĩnh lặng, không tìm kiếm danh vọng, tài sản, chính trị. Lòng rộng rãi cũng giống như một loại trí huệ tuyệt vời, dưới tinh thần giúp đỡ người khác. Một là để cho tinh thần giúp đỡ người này lan tỏa và phát huy xung quanh chúng ta. Hai là mang lại sự hồi đáp phúc báo. Đây là một loại năng lượng tích cực, khơi dậy tâm hồn rộng rãi của mỗi người. Lòng nhân hậu khoan dung là một đức tính hào hiệp, là lẽ cần có trong cuộc sống, là đức tính rộng lượng đáng học hỏi suốt đời cho mọi người. Đức tính khoan dung dễ thu hoạch, là người bạn tốt nhất cho tâm trí rối loạn, khó tìm niềm vui. Giúp người khác trân trọng lòng biết ơn và là người bao dung, trái tim chứa đựng một cuộc sống hạnh phúc trên sự kiểm soát của riêng họ, chính là sự rộng lượng.
Có một câu chuyện vào triều đại Khang Hy thời nhà Thanh, có một đại học sĩ tên là Trương Anh. Một hôm Trương Anh nhận được thư nhà, nói người nhà vì tranh chấp 3 thước đất, tức là khoảng 1 mét, mà xảy ra tranh chấp với hàng xóm, muốn anh lợi dụng chức quyền để lo lót quan hệ, đánh thắng vụ kiện này. Trương Anh đọc thư xong thản nhiên cười khẽ, cầm bút lên viết một lá thư và kèm một bài thơ. Ngàn dặm đưa thư chỉ vì tường, nhường hắn 3 thước thì đã sao? Vạn lý trường thành vẫn còn đó, đâu thấy Tần Thủy Hoàng năm xưa. Sau khi người nhà nhận được thư, chủ động nhường ra 3 thước đất, hàng xóm thấy vậy cũng chủ động nhường đất. Cuối cùng chỗ đó thành con hẻm 6 thước. Câu chuyện hóa chiến tranh thành hòa bình này được lưu truyền đến ngày nay. Khổng Tử nói rằng, người hiền thì cởi mở, còn kẻ xấu thì quan tâm đến được và mất. Người rộng lòng cũng giống như quý nhân, tính tình rộng mở, có thể bao dung bất kỳ ai. Không nên hẹp hòi chỉ quan tâm đến được và mất. Giận dữ và lo lắng làm tổn thương cơ thể. Hãy nhìn lại quãng đường mình đã đi qua. Mình cũng đã làm được rất nhiều việc có ích cho bản thân và cho người khác. Hãy nhìn vào những gì mình đang có. Mình đang có diễm phúc hơn biết bao nhiêu người. Mình có quá nhiều điều kiện để sống hạnh phúc. Thế giới muôn màu muôn vẻ. Chúng ta gặp đủ thứ và những con người kỳ quặc. Một số người mang lại cho chúng ta niềm vui và một số thứ lại mang cho chúng ta nỗi buồn và sự tức giận. Nhưng tất cả, chúng ta phải học cách đối phó với nó bằng một thái độ, đó là hài lòng và mãn nguyện, không đặt điều, không vui lên mặt, không giận dữ trong lòng. Có tâm trạng vui vẻ và thái độ mãn nguyện. Hãy cúi thấp xuống để nhận ra ý nghĩa và lợi ích của mỗi tình huống và mỗi con người đã được mình hấp dẫn đến, để nhận ra những món quà là những bài học cho sự trưởng thành và mạnh mẽ hơn mỗi ngày. Hãy gieo trồng và trải nghiệm niềm vui trong lòng, trải nghiệm niềm vui trong gia đình và cuộc sống thường ngày, cũng như trong công việc, trong các mối quan hệ. Hãy sử dụng sức mạnh sáng tạo để tạo nên sự hài lòng mãn nguyện trong từng khoảnh khắc nhỏ. Người có giác ngộ từ lâu đã rời xa mọi vật, không bị ràng buộc bởi sự dư thừa hay thiếu thốn về vật chất. Nghèo đói không được coi là đau khổ, và giàu có không bao giờ được coi là hạnh phúc. Không cần biết vật chất tốt hay xấu, hoàn cảnh tốt hay xấu, tinh thần vẫn vui vẻ, bình an. Những người bằng lòng và mãn nguyện khi bước trên con đường nào cũng sẽ cảm thấy đây là con đường dẫn đến hạnh phúc. Dù đi bằng cách nào cũng có thể thành công, bởi vì họ có một thái độ sống đúng đắn, không mong cầu, không kỳ vọng và tận hưởng nó. Nhìn rộng ra, đó là một cuộc sống được trình bày bởi một tâm lý mãn nguyện và có một thiên đường ở khắp mọi nơi. Trái tim rộng bao nhiêu, thế giới rộng bao nhiêu thì có thể chứa được bấy nhiêu. Vì vậy chúng ta phải dùng cách của tự nhiên để nuôi dưỡng thân thể tự nhiên. Với thân thể vui vẻ thì nuôi dưỡng tinh thần vui vẻ. Sợ hãi là nguyên tắc cơ bản nhất của lương tâm. Cái gọi là hạnh phúc không phải là giàu có hơn mà là bớt ham muốn. Cái gọi là duyên phận tốt đẹp là hạnh phúc đổi lấy tấm lòng và sự tha thứ. Quý vị thân mến, thời lượng của video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Xin kính chúc quý vị thân tâm an lạc. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.